máy này cắt được sắt hay không? Trời ơi cô chú các anh chị ơi, mẫu này không những cắt được mà nó còn đẹp nữa nha, không có bao bia, không cần phải mài khi hàn. Rồi cô chú các anh chị cùng máy móc Việt Nam Bình Tân trải nghiệm khả năng cắt sắt của mẫu máy DKCN 210 này nha, vừa cắt sắt được nè, nhôm gỗ rất là hiệu quả.